chờ ngày hôm nay đến rồi. Lúc em thức dậy lòng bỗng thấy xôn xao. Ngày hôm nay ngày vui nhất trong cuộc đời, ngày em sẽ là một nửa đời anh. Tiếng chuông ngân lên giờ thiêng liêng đến rồi. Mắt em long lanh giọt nước mắt khẽ rơi. Niềm hạnh phúc hòa theo nước mắt em rồi. Nụ hôn ấm ngày vui nhất đời anh, ngày vui nhất đời em. Trong chiếc thiệp xinh xinh có tên hai đứa mình, ngàn lời chúc bình an, đôi bàn tay siết chặt, hai chiếc nhẫn kết lại minh chứng cho lòng bỗng thấy xôn xao. Ngày hôm nay ngày vui nhất trong cuộc đời, ngày em sẽ là một nửa của anh. Tiếng chuông ngân lên giờ thiêng liêng đến rồi. Mắt em long lanh giọt nước mắt khẽ rơi. Niềm hạnh phúc hòa theo nước mắt em rơi. Nụ hôn ấm nồng đặt lên khóe môi. Ngày vui nhất đời anh, ngày vui nhất đời em. Trong chiếc thiệp xinh xinh có tên hai đứa mình, ngàn lời chúc bình an, đôi bàn tay siết hai chiếc nhẫn kết lại minh chứng cho ngày vui nhất. Xa xa trong giấc mơ anh vẫn luôn mơ đến ngày vui nhất, và hôm nay bầu trời trong xanh thật nhiều ánh mắt chứng giám. Ngày vui thiệp xinh xinh có tên hai đứa mình, ngàn lời chúc bình an, đôi bàn tay siết chặt, hai chiếc nhẫn kết lại minh chứng cho ngày. Từ hôm ấy anh bỗng
giờ là khoảnh khắc mình mãi mãi bên nhau. Em chờ đợi biết bao năm rồi. Anh đã sống những ngày đơn côi. Từ đây ngọt bùi sắt chia. Hãy vững tin bờ vai anh nhé. Em chỉ cần có anh trong đời. Ta cho nhau giấc mơ tuyệt vời. Sẽ bên nhau mãi mãi không gì đổi thay. Người đã đến bên anh một ngày, sưởi ấm anh qua đêm đông xa. Từ ánh mắt đời trao nhau, lòng em đã thầm yêu anh. Từ hôm ấy anh bỗng nhớ nhiều, nhìn mắt ai nói lên bao điều. Dường như đã từ bao năm mình sinh ra dành cho nhau. Còn về hai họ, hôm nay cũng là ngày lành tháng tốt, được sự nhất trí của hai họ, hai gia đình. Tôi đại diện cho bên họ trai đến, như vậy là nộp tài cho họ gái. Thì hôm nay về phần tài thì có hai lễ, lễ hỏi và lễ cưới, gọi là một. Thì hôm nay thì được sự nhất trí của hai họ thì chúng tôi đưa lễ thì đã để trên sẵn trên bàn và bàn giao lại cho họ gái. Đồng thời thì sau cái lễ hỏi này thì bên họ trai cũng có lời là ngày mai là ngày 20 mà hai họ cũng đã chọn ngày lành tháng tốt để cho các cháu thành hôn. Thì đúng tầm 9 giờ sáng ngày mai cùng nơi đây thì chúng tôi sẽ có một cái lễ hỏi và xin dâu. Tôi xin đại diện cho nhà gái cảm tạ lời phát biểu của bên nhà trai, đại diện nhà trai. Thì theo phong tục tập quán của người Việt, lấy vợ gả chồng thì phải có những cái lễ, tức là ở đây là hôm nay là gọi là lễ giảm ngõ nạp tài đấy, vì đó là cái phong tục của Việt Nam. Sau khi được hai gia đình và hai cháu yêu nhau cả một quá trình và được thông báo cho gia đình hai bên nội ngoại là chọn được ngày lành tháng tốt, là ngày hôm nay là ngày nạp tài, là khởi đầu của một cái cuộc thành hôn đấy. Thì nhà gái cũng rất cảm ơn nhà trai đã đi đúng phong tục, tức là đã gửi đến cho nhà gái năm cái lễ. Thì sau khi tôi phát biểu thì đại diện nhà gái và đại diện nhà trai sẽ nhận lễ tại hôn trường. Thì nhà gái cũng rất cảm ơn nhà trai đấy đã có nhiệt tình đi đến đây, và mặc dù là thời tiết hôm nay rất đẹp, rất thuận lợi và cũng đã đầy đủ cả. Thì sau khi làm đủ cái thủ tục nạp tài giảm hỏi thì nhà gái xin có một cái bữa tiệc nhỏ nhỏ mời nhà trai và bạn bè. We'll be right back.
hiệu vàng theo chàng về dinh. Ôi mọi người cùng vui, ôi chúc mừng tân hôn, mong tình yêu bền lâu, mơ duyên tình trăm năm, cầu cho sáng tâm hòa hiệp trọn đời loan phúc hoa lên. Thank you.
Ngày hôm nay anh đã ở đây bước bên cạnh em, cầm tay em đưa lời hát vang mừng ta hạnh phúc. Lòng vui lắm em biết không em, hôm nay anh đã là chú rể, được yêu em và được em yêu còn gì vui bằng. Nhiều năm qua anh đã ước ao có ai kề bên, cùng chia nhau ngọt bùi đắng cay buồn vui cuộc sống. Và em đến như nắng lung linh, em đã cho tim anh rung động, em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh. Ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành, ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách. Hãy cho anh những ngày hạnh phúc và những đứa nhóc ê à nói cười dưới ngôi nhà nhỏ xinh của hai chúng ta. Ngày hôm nay anh là chú rể khẽ hôn đôi môi ấm áp em cười giữa bao người đang chúc cho ta ngày hạnh phúc. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh, cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Ước ao có ai kề bên,
cùng chia nhau ngọt bùi đắng cay buồn vui cuộc sống. Và em đến như nắng lung linh, em đã cho tim anh rung động, em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh. Ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành, ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách. Hãy cho anh những ngày hạnh phúc và những đứa nhóc ê à nói cười dưới ngôi nhà nhỏ xinh của hai chúng ta. Ngày hôm nay anh là chú rể khẽ hôn đôi môi ấm áp em cười giữa bao người đang chúc cho ta ngày hạnh phúc. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Được sự nhất trí của hai gia đình thì như vậy là Hà Nội cũng xuống được xin đưa cháu về làm dâu bên Hà Nội. Thì trong quá trình cháu về làm dâu bên Hà Nội thì như vậy là có vấn đề gì hai gia đình là hai thông gia là từ nay trở đi họ giữ liên lạc rồi là quan tâm rồi là trao đổi giúp đỡ cháu thành người, và cũng mong cho cháu là về bên Hà Nội là người dương quan của gia đình là cũng có trách nhiệm với bên nội rồi và ta có trách nhiệm với bên ngoài. Thì hôm nay thì như ta đã quyết định dừa lành thắng rốt là đến lúc là bên nội xin cháu về làm dâu, thì xin ông và cũng như gia đình cho cháu về bên nhà để cho kịp thời gian đã quyết định. Thì tôi xin thay mặt cháu nhà gái nhất trí theo nguyện vọng của nhà trai. Hôm nay là chúng tôi giao dấu cho nhà trai, tức là cũng kể từ giờ phút này chúng tôi nhận được một rể và cũng đã xuất đi một dấu về là con trong gia đình của bên nhà trai cũng như là rể nhà gái. Thì nhà gái nhất trí là để giao dấu cho các bác bên nhà nội. Thì cũng nói ngay từ đầu các bác dạy sao thì được nhờ vậy. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn sinh kết duyên đôi mình.
hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca. Lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm, thắm duyên nồng mãi bên nhau, cháu con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say. Một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Bên nhau như cau với trầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi buông mọc mới chiếc áo dài. Cài nhiều hoa xinh, mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé hạnh phúc, đám cưới mình thật đẹp như mơ. Nhạc sắp sinh nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi. Lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca. Lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm, thắm duyên nồng mãi bên nhau, cháu con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say. Một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Bên nhau như cau với trầu. Này khăn đông đội tóc, này đôi buông mọc mới chiếc áo dài. Cài nhiều hoa đẹp như mơ. Em bên anh ngày mình chung đôi.
em còn trách anh sao không tỏ tình. Mà giờ đây em đeo trên ngón tay một lời yêu đắm say. Ngày cưới của anh và em có bao người tới đây chúc cho chúng ta hạnh phúc suốt đời. Mới hôm nào anh còn trách em mình không có tương lai, mà giờ đây giây phút bắt đầu cho những ngày mai. Ngày cưới của anh và em vẫn mong chờ, có hoa đứng trên áo anh dưới mây trời thiên thai. Ngày cưới là khi ta từ xa những giận hờn vu vơ, khi tình yêu đã lớn đã không còn ngây thơ, và ta biết đó những kỷ niệm mộng mơ. Ngày cưới ở bên lý tính ở phía bên này. Vâng, xin mời bác Lời và mẹ Nga cùng với cô dâu về vị trí ở cuối hội trường. Xin mời chú rể hãy xuống thế giới để đón người vợ yêu thương của mình. Xin thét bác, xin thét mẹ, nào xin mời. Rất là thể quý vị, xin thét mẹ, xin thét bác. Kính thưa toàn thể các quý vị, có thể trong quá trình chú rể xuống để xin phép bác và xin phép mẹ đón cô dâu lên sân khấu tình yêu, chú rể không nói gì, nhưng chúng tôi thấy được trong ánh mắt đó chính là những lời báo cáo, những lời vui mừng phấn khởi của chú rể. Tháng năm hò hẹn đã rất lâu, từ Hàn Quốc anh bay về thưa mẹ, con và Hằng đã thực sự thương nhau, chọn ngày đẹp chúng con xin làm đám cưới. Mẹ vui vẻ gật đầu bằng lòng đồng ý, bố mẹ anh cũng phấn khởi thuận lòng. Hôm nay tháng chạp 20, ta nên vợ chồng kết nghĩa tao khang, và để rồi giờ phút này trên đại hôn. Thưa toàn thể các quý vị, song thân phù mẫu cùng với chú rể và cô dâu ngập tràn niềm vui và niềm hạnh phúc, chúng ta hãy dành cho một tràng pháo tay thật dân gian và nhiệt liệt. Kính thưa toàn thể các quý vị, chúng ta đã và đang đón chào năm mới dương lịch 2019, và mùa xuân Kỷ Hợi 2019 cũng đã chuẩn bị gõ cửa từng nhà đến với mọi người trong niềm hân hoan phấn khởi. Đất trời đã và đang chuẩn bị vào xuân, lộc biếc trời xanh, xuân hạnh phúc, mai vàng đào thắm, Tết an khang. Trong niềm vui đặc biệt này có niềm vui của đại gia đình, có hạnh phúc của lứa đôi, và xin được trân trọng cảm ơn tất cả quý vị, các anh chị và các bạn dành tình cảm đặc biệt sắp xếp công việc gia đình, công việc cá nhân trở về đây như những người thân thích nhất trong gia đình, để cùng chứng kiến niềm vui của Quang Giang và Thúy Hằng được sinh ra và lên ở quê hương xứ nghệ chúng ta. Và nay thì chú rể đã và đang sinh sống tại Hàn Quốc, đất nước xa xôi, đất nước của huấn luyện viên Park Hang-seo. Vâng, thưa toàn thể các quý vị, những năm tháng đi lại tìm hiểu cùng chung sức vun trồng cây tình yêu để chờ ngày cây đơm hoa kết trái, cây tình yêu giữa đôi bạn Quang Giang và Thúy Hằng đã luôn luôn xanh tốt bởi có sự chăm sóc đặc biệt của hai gia đình, sự ủng hộ của bà con lối xóm, của bạn hữu gần xa. Và cây tình yêu đã cho trái, hôm nay trái tình yêu đã chín, hương vị đã lan tỏa khắp toàn thể hôn trường, đọng lại thật rõ nét trên gương mặt ngời tràn hạnh phúc của chú rể và cô dâu trong niềm vui của đại gia đình hai họ. Và thưa toàn thể quý vị, được sự cho phép của chính quyền hai địa phương, sự đồng thuận của hai gia đình và nhà gái từ quê hương tổ dân cư số 5 khối 250 phường Quang Tiến, thị xã Tây Hòa, gia đình họ nhà trai ở xóm Tân Tiến, xã Nghĩa Tân, huyện Nghĩa Đàn. Và hai trái tim của đôi bạn đã cùng chung nhịp đập, hai tâm hồn đã hòa quyện làm một.
trong bầu không khí thấm đượm tình thông gia hai họ, tình cảm bạn bè và tình cảm lứa đôi Quang Giang và Thúy Hằng chính thức nên vợ nên chồng. Toàn thể quý vị chúng ta hãy dành cho họ một tràng pháo tay thay cho lời tuyên bố. Chương trình của buổi lễ thành hôn chúc mừng cho Quang Giang và Thúy Hằng xin phép được bắt đầu. Nước đập tình ta, hạnh phúc trăm năm hạnh phúc nhà, ai nhìn hạnh phúc hãy vào đây, dù ai đi ngược về xuôi, qua đường 48 rất muốn vào nơi đây, bởi nơi đây có chuyện rất vui, nơi đây đôi lứa nên duyên vợ chồng. Một nội dung rất đặc biệt trên đài hôn, trước sự chứng kiến của song thân phù mẫu cũng như những người thân trong gia đình, bà con lối xóm, bạn hữu gần xa, chú rể và cô dâu sẽ trao nhau chiếc nhẫn cưới. Trước sự chứng kiến của gia đình, bà con cô bác, bạn bè và người thân, xin mời chú rể, xin mời cô dâu, chiếc nhẫn cưới đâu rồi ạ? Thưa quý vị, những ca từ rất ý nghĩa của bài hát Bức Thư Tình đầu tiên đã và đang hòa quyện với những nội dung rất đặc biệt của chú rể và cô dâu. Vâng, thưa quý vị, nhẫn cưới đã sao, chúng ta hãy dành cho họ một tràng pháo tay nữa đi ạ. Chúc mừng cho niềm vui, niềm hạnh phúc của Quang Giang và Thúy Hằng. Và kính thưa toàn thể các quý vị, xin được giới thiệu với toàn thể các quý vị, phía bên trái của chú rể đó chính là ông Lê Quang Sơn, bà Nguyễn Thị Luyến, bố mẹ của chú rể và nay là bố mẹ của hai con. Và phía bên phải của cô dâu Thúy Hằng đó chính là bác Trần Ngọc Lợi và mẹ Trần Thị Nga. Và thưa toàn thể các quý vị, trong niềm vui đặc biệt hôm nay, rất nhiều những nội dung mà các con các cháu sẽ thể hiện trước sự chứng kiến của các bậc làm cha làm mẹ, của những người thân trong gia đình. Trước hết, bánh ngon bánh ngọt bên này, chung tay chia ngọt sẻ bùi cho nhau, dù cho vạn vật đổi thay, tình giang hằng mãi không bao giờ đổi thay. Xin mời chú rể và cô dâu tiến sang bên trái, thực hiện một nội dung rất đặc biệt là cắt chiếc bánh chia ngọt sẻ bùi trước sự chứng kiến của song thân phù mẫu. Nào, xin mời chú rể, xin mời cô dâu. Thưa quý vị, lại là một giai điệu rất ngọt ngào trong bài hát Tết Này Có Em. Tết Kỷ Hợi đã đến rất gần. Để rồi, mùa xuân, mùa khởi đầu của một năm, mùa của chim làm tổ, mùa của ong tìm hoa làm mật, mùa có các cặp uyên ương xây hạnh phúc gia đình. Để rồi trong mùa đó, Quang Giang và Thúy Hằng đã chính thức kết nghĩa thao thang, nên nghĩa vợ chồng trong niềm vui đặc biệt. Để nguyên con sao như vậy, chú rể và cô dâu ơi, để nguyên con dao như vậy. Và bây giờ trên đài hôn chúng ta thấy giang hằng như thể con ong, con quấn, con vít, con trong, con ngoài. Hằng giang như thể con bài, con lên, con xuống, con ngoài, con trong. Giang hằng như thể chim câu, chồng gật đi trước, vợ gù theo sau. Xin mời hai vợ chồng sẽ tiến sang ở khu vực bên phải này, nơi có tháp diều sâm banh rất đặc biệt, mà nơi đó Quang Giang và Thúy Hằng sẽ minh chứng với toàn thể quý vị cũng như bố mẹ, bác, tình yêu tình cảm mà các em dành cho nhau sẽ mãi luôn nồng nàn và tràn trề như chính diều sâm banh này. Và cùng với đó là những ly rượu mà chú rể và cô dâu sẽ dâng bố mẹ bác để tỏ lòng hiếu đễ, hiếu kính trong ngày vui hạnh phúc của các con. Xin mời chú rể, xin mời cô dâu. Thưa quý vị, rất là tự tin. Vâng, rất là. Hồi hộp quá, rất giòn, tuyệt vời. Bây giờ thì các em rót ra những chiếc ly này ở ngoài một chút. Và bây giờ xin mời chú rể, xin mời cô dâu rót rượu vào tháp ly đi ạ. Chúc mừng hạnh phúc
giờ xin mời cô dâu sẽ nâng hai ly rượu. Kính mời Âu Sơn, bà Luyến, chú rể xin mời hai ly rượu. Mời bác Lợi và mẹ Nga nào, xin mời. Và đây là hai ly rượu của chú rể và cô dâu. Lại là giai điệu rộn ràng của bài hát mùa xuân đầu tiên. Xuân khỏe, xuân vui, xuân tuyệt diệu, khắp hôn trường đang tràn ngập một sắc xuân. Xin mời chú rể, xin mời cô dâu, xin mời ông Liến, bà Sơn, xin mời bác Lời, bà Nga. Vâng, cùng ra ở ngoài này. Nâng ly rượu lên ạ. Đại gia đình, chúc mừng tình thông gia gắn bó. Một tràng pháo tay đi toàn thể quý vị, cả anh chị và các bạn. Thật tuyệt vời. Vâng, nhấp vào một tí đi các ông các bà. Chú rể và cô dâu thì ngoắc tay vào nhau, hai tay nâng chén rượu nồng. Của ai thì người lấy dùng. Tình chồng nghĩa vợ, men đồng đắm say, dù cho bạn vẫn đổi thay, chúng ta đã thấy họ hạnh phúc như thế nào. Thật tuyệt vời. Xin được cảm ơn, xin được chúc mừng. Những ly rượu à, kính dâng từ các con. Và thưa toàn thể quý vị, trong giờ phút đặc biệt này, xin được kính mời đại diện của hai gia đình sẽ có lời phát biểu, lời cảm ơn, chúc sức khỏe toàn thể quý vị, lời căn dặn và chúc mừng hạnh phúc hai con. Trước hết là đại diện gia đình họ nhà gái, xin mời bác Lợi sẽ có lời phát biểu. Xin được trân trọng kính mời bác. Xin kính thưa toàn thể hôn trường, xin kính thưa các ông các bà, các anh các chị, bạn bè giữa hai dòng họ. Xin kính thưa toàn thể hội trường. Hôm nay tôi đại diện cho nhà gái, rất vì là cảm ơn nhà trai đã tổ chức một tiệc linh đình trước cái cuộc hôn nhân của đôi bạn trẻ. Tình yêu của họ rất đong đầy và cùng tình yêu của họ chia ngàn xa cách, vượt ngàn khó khăn để đến ngày đơm hoa thành quả. Chị Hằng đã từng tuyên bố với anh Giang rằng chàng đi cho tiếp theo cùng, đói no tiếp chịu, lạnh lùng tiếp cam. Anh Giang đã giang rộng ra bàn tay và đón và nói với em Hằng rằng anh nguyện một đời dù giàu sang hay nghèo khổ vẫn bên em trọn đời, dù đói no hay là dù thừa ăn để uống cũng bên em trọn đời, dù khỏe mạnh cho đến mình yếu đau ốm đau cũng bên em trọn đời. Trước sự thề hẹn non nước như thế, được trời đất phù hộ, được gia đình hai bên dòng họ nhất trí, được chính quyền địa phương của hai nơi tổ chức cho chúc phúc đến cho hai cháu, thật là hạnh phúc. Gia đình nhà gái chỉ xin một lần, chỉ xin một lời, đấy là bây giờ cháu đã thuộc về dòng họ của nhà trai. Bạn bè xóm giềng của nhà trai cũng chấp nhận cho cháu được về sinh sống và an cư tại mảnh đất này. Đây là đất lành và chín đậu, nhà gái vô cùng yên tâm và cũng cảm thấy hạnh phúc. Và mọi người trong gia đình và hai họ hãy chúc phúc cho các cháu. Bữa ăn này thật là tuyệt vời. Cảm ơn và chúc các mọi người ngon miệng. Một lần nữa tôi xin cảm ơn mọi người và chúc toàn thể hội trường ngon miệng. Thưa quý vị, chúng ta đã nghe lời phát biểu của đại diện gia đình họ nhà gái. Một niềm vui, niềm phấn khởi, lời cảm ơn toàn thể các quý vị. Niềm mong muốn gia đình họ nhà trai tiếp tục quan tâm, tạo điều kiện giúp đỡ để Thúy Hằng sẽ là nàng dâu thảo, dâu hiền của quê hương xóm Tân Tiến, Nghĩa Tân chúng ta. Thưa quý vị, hôm nay hai họ vui mừng, nhưng niềm vui nhất thuộc về nhà trai. Họ gái thời đã có lời, bây giờ tiếp nối, xin mời họ trai. Xin kính mời đại diện gia đình họ nhà trai sẽ có lời phát biểu. Trân trọng kính mời và giới thiệu. Các ông, các bà, các anh, các chị, toàn thể khách. Sự nhất trí của chính quyền địa phương, được sự đồng ý của hai gia đình, hai họ, làm lễ thành hôn cho hai cháu. Đại diện cho họ trai xin được chúc mừng hai cháu trăm năm hạnh phúc. Và cuối cùng xin kính chúc toàn thể hội trường, chúc toàn thể các ông, các bà, các anh, các chị về đây chung vui với gia đình. Một lời chúc sức khỏe, an khang và thịnh vượng. Xin chúc mừng, xin chân thành cảm ơn.
Vâng, xin được cảm ơn bà Dương đã đại diện của hai gia đình. Thưa thật thì quý vị, cũng nhân dịp chuẩn bị đón chào mùa xuân mới Kỷ Hợi 2019, thay mặt ban tổ chức trân trọng chúc mừng hai gia đình, cũng như kính chúc hai gia đình, chú rể và cô dâu cùng toàn thể các ông, các bà, các cô, các chú, các anh, các chị và các bạn đón một mùa xuân mới, mùa xuân Kỷ Hợi với rất nhiều thắng lợi, mọi việc đều tấn tới, cuộc đời luôn phơi phới. Một lần nữa xin được cảm ơn toàn thể quý vị và hôm nay hai họ vui mừng mừng ngày con cháu nên duyên vợ chồng Quang Tiến về đến nơi đây chỉ dăm cây số kết tình thông gia. Thúy Hằng cùng với Quang Giang nên duyên chồng vợ vui lòng mẹ cha, về đây bè bạn gần xa, ly bia chén rượu ta cùng chung vui, chúc cho đôi bạn trọn đời chung xây hạnh phúc, kính mời hội hôn. Xin được kính mời toàn thể quý vị, các anh chị và các bạn chúng ta rót rượu, rót bia, rót nước ngọt ra ly, nâng ly chúc mừng cho niềm vui của đại gia đình dự buổi liên hoan trong chương trình của buổi lễ thành hôn thật vui vẻ và ngon miệng. Và xin trân trọng kính mời bác Trần Ngọc Lợi và Trần Thị Nga cùng ông Lê Quang Sơn và Nguyễn Thị Miền trở về vị trí để tiếp tục chứng kiến niềm vui, niềm hạnh phúc ngập tràn của các con, các cháu và các em. Cùng với đó xin được trân trọng kính mời và giới thiệu bác Thanh và bác Loan của gia đình họ nhà gái. Ngày hôm qua thì với rất nhiều những món quà của gia đình đã dành tặng cho chú rể và cô dâu, hồi hộp quá mà bác Thanh, bác Loan chưa kịp trao. Bây giờ thì xin mời hai bác sẽ lên để trao cho chú rể và cô dâu. Và sau đó thì xin mời chú rể và cô dâu hãy về cùng với song thân phù mẫu nâng ly rượu để cảm ơn tất cả các ông bà, các cô chú. Chú rể và cô dâu đứng nguyên nội dung trước đây khoảng thời gian. Với tình cảm chân thành, niềm vui phấn khởi, sự gửi gắm niềm tin yêu của hai gia đình họ nhà trai và gia đình họ nhà gái, những người thân trong gia đình đã dành rất nhiều những món quà cho chú rể và cô dâu. Còn giờ phút này thì thưa toàn thể quý vị, như chúng tôi đã nói, vui mừng quá, phấn khởi quá mà bác Thanh và bác Loan của gia đình họ nhà gái bây giờ mới kịp để trao quà cho các cháu. Xin được cảm ơn các bác. Bác ơi đứng cùng với cháu một tí để chụp hình nào, rất là đẹp. Và toàn thể quý vị chúng ta hãy dành một tràng pháo tay nữa chung vui với những món quà đặc biệt này. Cảm ơn tất cả các ông bà, các cô chú, các anh chị và các bạn đến chung vui với đại gia đình trong chương trình buổi lễ thành hôn trưa hôm nay.
bàn tay nắm bàn tay, hai mái đầu gần lại, một nụ hôn nồng say trong ngày cưới hôm nay, ngày vui nhất đời này. Ta chúc mừng hạnh phúc lứa đôi trăm năm kết nguyện, ta chúc mừng hạnh phúc lứa đôi ta duyên bền lâu, tình yêu trao nhau bao ngày qua nồng thắm, từ đây bên nhau lo rừng say tổ ấm. Ta hát mừng hạnh phúc lứa đôi trăm năm kết nguyện, ta hát mừng hạnh phúc lứa đôi bên nhau mùa xuân. Này xuân ơi xuân mang ngàn hoa rực rỡ, về cho đôi uyên ương thêm được xinh màu áo, mùa cưới đan vào mùa xuân ngát hương, trời đất giao hòa niềm vui bốn phương. Ta nâng ly mừng hạnh phúc lứa đôi yêu thương. Trong ngày cưới hôm nay, ngày vui nhất đời này. Ta chúc mừng hạnh phúc lứa đôi trăm năm kết nguyện, ta chúc mừng hạnh phúc lứa đôi tổ ấm. Ta hát mừng hạnh phúc lứa đôi trăm năm kết nguyện, ta hát mừng hạnh phúc lứa đôi bên nhau mùa xuân. Này xuân ơi xuân mang ngàn hoa rực rỡ, về cho đôi uyên ương thêm đẹp xinh màu áo, mùa cưới đan vào mùa xuân ngát hương, trời đất giao hòa niềm vui bốn phương. Ta nên đi mừng hạnh phúc lứa đôi yêu thương. Ta nên đi mừng hạnh phúc lứa đôi yêu thương. Ta nên đi mừng hạnh phúc lứa đôi yêu thương. Ok, 1, 2, 3, vô!
vui vẻ nha. Uống say mà không được xỉn nha. Nhớ đó nha. Ok. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng, mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một hai ba yo, mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Một, hai, ba, yo. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đề bờ. Mừng người ta vui, lòng mình cũng vui. Chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Vui luôn nha. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, sớm có cháu đề bờ. Mừng người ta vui, lòng mình cũng vui. Chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi. Vô nè. Một, hai, ba, vô. Ngày hôm nay xóm mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nết na, cô bác đều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ đã chính thức được làm xù. Một hai ba vô, vô trăm phần trăm ta chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan, cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Một hai ba vô, ba hai một vô, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai, cầu cho hai họ sống vui, cháu con đây đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay xóm mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình, còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn, lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay xóm mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nết na, cô bác đều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ đã chính thức được làm xù. Một hai ba vô, vô trăm phần trăm ta chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan, cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đừng đến tương lai. Một hai ba vô, ba hai một vô, ta
đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay xóm mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nhung nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Lòng nuông nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Tình yêu luôn gặp nhiều thử thách, mình yêu nhau cùng đi suốt trên con đường dài, dù buồn vui hay cay đắng vẫn luôn kề vai. Vợ là ánh sáng của đời anh, từ ngày em đến cho anh niềm tin vào một tình yêu mà có nhiều khi ngỡ như là mơ. Vợ xinh tươi hiền ngoan, chỉ yêu mình anh với chân thành, bằng con tim nồng nàn những yêu thương. Mình gần bên nhau bao ngày qua, dù cho sóng gió vẫn nắm chặt tay, thì dù mười năm trăm năm về sau mãi không rời xa, nguyện cầu luôn được yêu mãi bên cạnh anh suốt cuộc đời. Và anh xin được gọi mãi tên em. Đường tình yêu đâu chỉ có màu hồng, đường tình yêu luôn gặp nhiều thử thách. Mình yêu nhau cùng đi suốt trên con đường dài, dù buồn vui hay cay đắng vẫn luôn kề vai. Vợ là ánh sáng của đời anh, từ ngày em đến cho anh niềm tin vào một tình yêu mà có nhiều khi ngỡ như là mơ. Vợ xinh tươi hiền ngoan, chỉ yêu mình anh với chân thành, bằng con tim nồng nàn những yêu thương. Mình gần bên nhau bao ngày qua, dù cho sóng gió vẫn nắm chặt tay, thì dù mười năm trăm năm về sau mãi không rời xa,